Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Bửu Sơn Kỳ Hương Phật. Ngọc Sương xin ngâm bài Sống và Chết của trong quyển Báo Ân Từ của Bần Sĩ Vô Danh. Sông gió luật hoàng thiên tha thứ, người hiền lương cư xử hòa đồng, không còn nghĩ gió nổi giông, ăn ngay ở thật một lòng mến yêu. Sống tạo phước sớm chiều gương mẫu, cho lớp sau noi dấu học hành. Sống không có lợi có danh, chỉ lo hai chữ hiền lành ngày qua, để tựa bông Phật Đà năm tháng, bả đỉnh trùng qua chán che rồi. Sống không vật chất tanh hôi, lo đền đáp nghĩa cho rồi hồi quy. Người được sống trời ghi Phật thư, ngộ tu hành cứu khổ nhân loài, sao để gương ấy người coi, rạng ngời Nam Việt giống nồi Hùng Anh. Không phải sống dứt dành ta dài, sống để tu lại bái Phật trời, tình thương rải khắp mọi nơi, đó là mới sống tới đời ngày sau. Không còn thấp giới cao bóng bậy, giác ngộ tu để thấy không còn xa lìa gác phương lầu son, nhìn từ vật chất món ngon không thèm. Không để sự phá dèm cuộc thế, hay tình đời kể lễ gian dày, rùm tay kẻ vợ người hay, sống theo chân Phật xưa xây tháng ngày. Sao chuyện kiếp được lai trở lại, tâm đại hùng không sợ việc gì, được lai do thánh Phật ghi, chuyển xây nhiều kiếp sau này đắc thân. Sống trong cảnh cơ bần học đạo, giữ lòng ngay giả thảo hiếu trung, hy sinh cho đến tột cùng, đó là sự sống hòa chung Phật trời. Nếu được sống cấp thời sám hối, tạo phước ân chuộc lỗi nhiều đời, sau này mới được
thành thơi, bỏ lìa tham vọng mê chơi ngày nào. Sống để thấy hoa trào gần mở, vừa tu chân trả nợ cho rồi. Lòng từ hiếu hạnh xâm soi, từ bi học đạo thiệt thòi nào thắng. Sống thấy Phật hiện đàng đâu về, phải lo âu sớm kể chiều kinh. Ở ăn chi nghĩa chi tình, trung minh trọn đạo kết tình hiền nhân. Sống để thấy đại thần gần mở, cố dẹp đi tri nhớ phàm đời. Ngày sau nếp sống thành thơi, không còn quá tệ như đời ngày nay. Được sống sót thi hài trọn vẹn, ráng tu hành không thẹn mây rồng. Sống để biết tổ biết tông, biết nguồn biết cội biết ông quay về. Sống tỉnh thức còn mê không sống, tỉnh một cơn ác mộng thảm sầu. Nếu người muốn được sống lâu, đức ân đầy đủ rồi hầu tu chân. Mặc ai kẻ thua hơn không để, sống để tu bảo vệ linh hồn. Bần kiêu thành thì quê thôn, nếu ai được sống trường tồn nhờ tu. Kế tiếp là bài chết. Chết cái lũ tà ma dùng dài, thả bập bền lập phái lập bè. Tới đây bần sĩ sợ e, rủi tàn như cỏ mùa hè cháy khô. Chết những đứa côn đồ mang cá, không làm hiền tạo đã dữ dằn. Trời sai thiên tướng bùa văn, tóm thâu những đứa cọc cằn hung nô. Chết không được nắm mồ kinh đao, bị thú cầm lôi báo xé ăn. Nội trôi đền tội dữ dằn, kỳ này thượng đế sang bằng trị dân. Chết thế thảm hồn thân tan mất, cảnh lết là nay tật mai nguyền. Nếu còn lạnh lấy khùng điên, sống cũng như chết đạo điên từng giờ. Chết lấp phải bụi bờ cá rịa, khi sống còn mai mỉa hung tàn. Chết
rồi thân chẳng bình an, hòa tha số cắn ra tan đôi đường. Khi còn sống không thương ai hết, tạo ác gian cho hết cuộc đời. Lớp thì trà rượu mê chơi, bạc bài phỉ chí còn thời dâm mô, thì phải chết phải vô ngục thảm. Chịu đã đè rung bám suốt đời, làm sao nhàn nghe người ơi. Nếu ai ác thảm chết thời nay mai, cho đáng kiếp trưng bày nghịch ngợm, lại bài điều nói dỗm gạt lường. Đi đâu không có ai thương, hiện thân mà quái nhiều như báo đời. Sanh cướp trộm giết người giật của, quỷ hiện hình cầm búa dao kề. Giết người nào có gớm ghê, thì là phải chết trời kề sự phân. Chết những đứa phụ ân bất hiếu, tập đua đòi đúng kiểu mới vừa. Cha mẹ dạy dỗ không ưa, lại còn nạt nộ bãi bừa chửi rắn. Ma tà quỷ hiện thân trong bụi, thiếu đức làm nó lại chui vào, làm cho nay khổ mai đau. Tại người hung ác làm sao cứu giờ, giải hiền hậu lấp mờ phó bỏ, thì làm sao sáng tỏ như ai. Chìm sâu suối trượt hằng ngày, ba chìm bãi nổi trần ai để đền. Chết những kẻ đàm quên cốt nhục, hiếp những người coi cúc hiền lành. Tâm chứa cáo bận hôi tanh, âm mưu chiếm đoạt giật dành tiền muôn. Chết những kẻ quên nguồn quên cội, hay tung hô những bọn yêu tà. Bài phố cửa miệng hét la, giang giang hú quỷ hét ma hằng ngày. Phải chết xuống ngục đài chôn nhốt, hồn linh nằm dưới cột đá đè. Trời trên nào có chở che, chắc rằng phải chết ta e cấp kỳ. Đủ chứng bệnh trời thì đam rãi, sai âm binh cả thải phạt trừng. Giữ hung mắt lệ rưng rưng,
không còn thích thú vui mừng nữa đâu. Nay bần sĩ lo âu sợ sệt, ngồi tính tay đã hết quân rồi, giữ hung chắc phải chết thôi, trăm lần đền tội ôi thôi đủ điều. Bệnh tật báo do yêu quỷ phá, đặng đáp đền quả trả do trời, đâu được sống sót thành thơi, chết bằng muôn cách Phật trời phạt răng. Lạnh nhiều thứ bệnh hằng kỳ lạ, chọn ác gian đúng đã không sai, từ trong chi lẫn đến ngoài, thấy ngoài hiền hậu tâm rài ác gian, sao lạnh lây cưu mang nạn ách, tướng của trời truy dạch kiếm tầm, thú lan trời trì lôi âm, chết thiêu tàn rụi phải câm năm mồm, chết không có hàng hòm chôn cất, đặng có đền thay mất trôi đùa, trước đây còn sống hơn thua, khinh khi trời Phật bán mua người hiền, chỉ nghĩ đến của tiền trong đai, còn theo tà theo dạy phá đời, ý vào nhiều kiểu ăn chơi, không biết tài của do trời Phật ban. Chết cháy rồi thành than ra khói, đủ cách đền không khỏi đau phàm, đừng toan mưu mèo nhàm tham, chết đi cho hết miệng hàm hỏng hoa. Thật là kẻ quá ngu mới chết, nếu sống còn đoàn kết thân thương, làm người chánh chánh đường đường, thảo hiền hiếu học làm gương cho đời, đâu có chết tạ tơi trôi nổi, lành bệnh căn đền tội khôn nguy. Nếu ai nghe được cấp kỳ, tu tâm sửa tánh vậy thì khỏi giông. Kế tiếp bài khá khen, cũng trong quyển Báo Ân Từ của bần sĩ vô danh. Khá khen đưa yêu tà nghịch tờ, đến phút cùng mắng chửi Phật trời, cao danh cao dòng la khơi, tức mình cho chúng dạy thời ngu si. Có
nghị bất chấp, gieo ác gian tới tấp hằng ngày. Tâm lòng tốt đẹp lật phay, theo đời hiện đại ngày rày văn minh. Quên ân đức bỏ tình lân thuộc, trời kéo mây lạnh buốt tiêu tàn. Tai tê nào được bình an, khá khen cho lũ hung tàn sắp chung an. Xuống hang hố hiệp cùng với quỷ, bần nhắc cho thế kỷ thảm sầu. Thương trần thức trắng canh thâu, luân luân chuyển chuyển cả bầu rã tan. Đặng thay lớp đội màn trở lại, không chia phe rẽ phái bây giờ. Một lòng thông nhất lý thơ, không ba không bãi như giờ khó phân. Trong ngày ấy hiền thần đức độ, tâm hiền lành bộc lộ phúc hào. Người toàn đức rộng tài cao, đó là mới xứng anh hào nam khuyên. Lòng chí khí vô biên vô lượng, không còn mê ca sướng nô đùa. Không còn bè phái hơn thua, đem nhân đem nghĩa bán mua như giờ. Khá khen chúng còn khờ dại quá, bả đỉnh chung rôm rạ bưng dưng. Tội gieo mọc tờ đám rừng, lỗi tràn như suối không ngừng chảy tuôn. Tại chúng làm trời buồn đất thảm, khá khen thay lại dám chọc trời. Kỳ này thanh lọc khắp nơi, tránh đâu cho khỏi lưới trời búa văng. Tánh hung ác cọc cằn phải bỏ, bần vì thương nói rõ giúp giùm. Không tin đó phải chết chùm, xa vào lưới của miệng hùm xối lan. Còn không giữ tàu khang chung thủy, phù bạn hiền sao bị gió luồn. Chồng chồng vợ vợ bán mua, thay thay đổi đổi như mua hàng đồ. Sao quân cuối phải vô đền tội, không tu hiền khó nổi sống còn. Quân này khắp cả bà con, quay về hiền hậu mới còn tồn lai. Ta có nói không ai tin tưởng, đâu phải là nói mướn kiếm tiền. Đủ căn đủ kiếp đủ duyên,
thì mới thấy kịp lời khuyên của bần. Đừng có dội phụ ân phôi phách, khá khen đời quyết mạch bỏ lìa, sắp sang thế giới bên kia, mờ mờ ảo ảo như khuya cả đời. Nay bần sĩ mở lời quá rộng, vì thương dân cảm động phúc cùng, nói cho kẻo bị chết chung, mà lôi quỷ kéo tột cùng không tha. Vậy mau gấp Di Đà tâm niệm, sám hối tù kinh liệm trong lòng, quay về biết tổ biết tông, đừng mê chơi nữa cuồng phong rụng rời. Tịnh đi biết xa thời cạm bẫy, yêu giới tà lừng lẫy hung tàn, lập bè lập phái ngộ ngang, quên ân tổ quốc gian sang nước nhà. Khá khen kẻ yêu ma quá dội, bị trời thiêu lửa khói ra tro, vì thương bần nói dùm cho, quay về đường Phật lần mò hối thân. Dù gian ác muôn lần mây kiếp, giác ngộ rồi còn kịp bớ trần, mau lo lập đức bồi thân, trời tha còn cấp thánh thần gần bên, để xây đắp cõi nền phúc đức, làm việc lành đại lực đại hùng, sau này xã hội sống chung, Phật tiên thần thánh người cùng như ta. Giờ con sửa kiếp mà ba tánh, do tâm linh sức mạnh đại hùng, niết bàn là cảnh ung dung, khắp nơi ba tánh nghe cùng ráng tu. Kế tiếp bài Ai còn ai mất trong quyển Đường về Tà Lơn của bần sĩ vô danh. Ai còn mất ráng nghe cho rõ, thầy chỉ cho sau đó cứ nhìn. Nếu người xem tròn đức tin, trao thân gửi phần minh minh sáng ngời. Người cao cả hiền thời sống sót, trời mến thương nhỏ giọt được tồn. Bây giờ dạ dày không khôn, phượng thờ trời đất tông môn tổ đường. Người còn sống không thường cao cả, tuy nghèo nàn quy giá giường nào,
trải qua lần đằng lao đao, tâm lòng an phận khổ đau chẳng màng. Ai còn sống không than không thở, tâm luôn luôn nhắc nhở hằng ngày. Sắc son dữ dàng không phai, trải qua trăm sự đắng cay khốn cùng. Còn tồn tại đại hùng đại lực, giúp dòng nòi chung sức hiền lành. Tâm lòng nào có nảy sanh, đó là giống thiện trời dành từ lâu. Người còn sống hiểu câu luân lý, sống bằng tâm bằng lý ngọc ngà. Lòng từ quảng đại bao la, trao thân gửi phận cứu mà chúng sanh. Nếu còn sống trai lành gái tu, không đua chen hưởng thụ của đời, an tâm thân phận thành thơi, thảo ngại cha mẹ mở lời ngoan ngoan. Ai còn sống giàu sang đức phước, cảnh khổ đau chẳng khước chẳng từ. Nhận hòa trong chuyện ác ư, mới là trong sáng hạng người thượng quân. Không nghe tiếng quyền đần sai quay, nói một lời không dạy không dùng. Đời nay nói chuyện lung tung, như cây tàn mục ngày cùng héo khô. Nếu còn sống được vô thanh đức, tâm hiện ngay đại lực đại hùng, sang bằng thế giới sống chung, thương yêu quý kính phục tùng dưới trên. Tròn ân nghĩa không quên một khắc, người thiệt ngay bịa đặt không còn. Tâm lòng đỏ rực như son, người ấy xứng đáng tên còn sao luôn. Còn các bậc công phu tu niệm, tâm từ bi kinh liệm trong lòng, đáp đền cha mẹ tổ tông, xuất thân hành đạo dài công tu trì. Theo Phật Pháp xa gì diệt thế, khổ gian nan kinh kệ nâu sòng. Tu hành tránh bảo khỏi dông, Quan Âm thị hiện thinh không hộ trì. Tu cho thật được thì sống sót, lòng từ bi dịu ngọt cho mềm.
phàm đời phải giảm chớ thêm, dài mang chuỗi hột lên thềm Phật dương. Đầu đội nắng gió sương bao phủ, không quan thân chăm chú tu trì, sớm chiều học hạnh từ bi, lập đời Phật lửa còn thì nguyên thân. Thầy là đạo sĩ bằng chí rõ, đời thượng quân gần có nghe người, ác gian nào được vui tươi, như cây trưa héo như người khô khăn. Luận hai lẽ ráng bàn ráng thảo, chết những người sốc xảo côn đồ, hiền lành đạo đức không tô, mãi lo tranh chấp trầm trồ diệt gian. Thân người đó thú lang trong dạ, mũi tên hoài phóng xạ tan hồn, có nào nhìn được quê thôn, tại vì lớp của thú chồn mới lên. Gặp việc khó rỉ rên chi xiết, giữ ác hùng nào biết kiên nhường, trời trừng tan nát như xương, sau này chết thảm phơi xương giữa dời. Trời thanh lọc tại đời không biết, mãi càng khôn quay xiết nào ngừng, tâm cuồng trí quận đem dưng, lửa thiện thiêu đốt không ngừng cháy tiêu. Lòng tha thiết réo kêu bi thảm, cảnh bao la gió thảm đất sầu, nào ai có biết tường đâu, tưởng ta nói gạt dân hầu làm chi, lời nói thiệt khinh khi không kính, quỷ mà tình đeo dính tay cầm, ru hồn mê mùi nơi tâm, còn thầy nói thiệt nghĩ nhầm nghĩ sai. Thương bá tánh trần ai hổ thẹn, ngài thượng quân không dẹn làm người, tới giờ trời phạt nghe ngươi, căn nào quả nấy từ từ rồi coi, căn nào quả nấy từ từ rồi xem, ta cho biết đừng thèm dây nữa, muốn bình yên tựa cửa Bồ Đề, tu hành an phận gia thế, sáng tìm sinh sống chiều về công phu. Thầy chưa được ngao du gì bởi,
đây tới đây thế giới nhộn nhàng, biết bao nhiêu kẻ lầm than, thương đời rơi lệ canh tàn chưa ngưng. Ai còn xót bao đừng suy nghĩ, giảm mau đi đừng phí của tiền, sau này bị đọa liên miên, an tâm gửi phận hoàng thiên chứng lòng. Ngồi nhắc lại lão ông rơi lệ, râu bạc dài kinh kệ còn truyền, tại sao không để ông yên? Vì bởi trần thế đạo điên loạn cuồng, thấy đất thảm trời buồn không sợ, trả bao dài không sợ hỡi trần, chê ta còn nói dần lân, nói hoài nói mãi người dân chê cười. Bạc khó xanh vàng mười bơ chúng, ta nào đâu hưởng dụng của phàm, thương trần lạnh phần khổ cam, đôi lời của lão luận đàm lưỡng phân. Ai được sống tân dân mới quý, ai thác quan nhìn kỹ mới tường, cuối cùng cố gắng thiện lương, từ đời sang đạo chỉ lường phút giây. Thầy tạm bút đêm dài mệt mỏi, ráng gượng lên kêu gọi người cùng, trần gian giảm bớt dữ hung, coi chừng nạn ách trùng trùng búa dây. Ta dặn rõ giờ này đôi tiếng, đặng ngày đêm trao luyện thân vàng, lo người quên mất thân ta, cuối sinh trời Phật hải hà thư dân. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô A Di Đà Phật.